những hạt đường nhỏ bé, kích thước chỉ vài trăm micromet. Xuất hiện trong ly cà phê mỗi sáng, khoảng 5 đến 10 gram. Có mặt trong bánh kẹo, thực phẩm chế biến hàng ngày của chúng ta và trong dây chuyền công nghiệp sản xuất hàng nghìn tấn mỗi ngày. Trung bình mỗi người tiêu thụ khoảng 20 đến 30 kg đường mỗi năm. Nhưng rất ít người hiểu rõ cách đường được sản xuất. Hành trình này bắt đầu từ đâu và diễn ra như thế nào? Tất cả bắt đầu từ những cánh đồng mía rộng hàng nghìn hecta. Mía được trồng trên diện tích lớn, chủ yếu ở vùng khí hậu nhiệt đới. Nhiệt độ lý tưởng khoảng 25 đến 35 độ C, giúp cây phát triển nhanh. Sau 10 đến 12 tháng, mía đạt hàm lượng sucrose cao nhất. Lúc này, tỷ lệ đường có thể đạt từ 12 đến 16%. Mía có thể được thu hoạch thủ công bằng dao hoặc máy cắt. Máy thu hoạch hiện đại có thể xử lý hàng chục tấn mỗi giờ. Sau khi cắt, mía phải vận chuyển trong vòng 24 giờ. Nếu chậm trễ, lượng đường sẽ giảm do quá trình phân hủy tự nhiên. Tốc độ xử lý ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu suất sản xuất đường. Mía khô dần sẽ làm giảm lượng nước ép thu được đáng kể. Trung bình một tấn mía tạo ra khoảng 100 đến 120 kg đường. Tất cả được đưa nhanh đến nhà máy để bắt đầu chế biến. Mía được đưa vào nhà máy với công suất hàng nghìn tấn mỗi ngày. Hệ thống băng tải tự động vận chuyển liên tục vào khu xử lý. Mía được rửa sạch bằng nước áp lực cao để loại bỏ đất cát. Sau đó, mía được cắt nhỏ để tăng hiệu quả nghiền. Máy nghiền công suất lớn phá vỡ cấu trúc sợi mía hoàn toàn. Giải phóng nước mía chứa khoảng 15% đường tự nhiên. Hệ thống ép nhiều trục tăng hiệu suất, trích ly lên trên 95%. Nước mía được tách khỏi phần xơ sợi gọi là bã mía. Bã mía chiếm khoảng 30% khối lượng ban đầu. Được sử dụng làm nhiên liệu sinh khối trong lò hơi công nghiệp. Có thể cung cấp tới 50% năng lượng cho toàn bộ nhà máy. Nước mía thô được chuyển sang giai đoạn xử lý tiếp theo. Nước mía thô chứa nhiều tạp chất hữu cơ và vô cơ khác nhau, bao gồm đất, protein, axit và các hợp chất màu tự nhiên. Nước mía được gia nhiệt đến khoảng 100 đến 105 độ C, đồng thời bổ sung vôi để điều chỉnh pH về khoảng 7. Các tạp chất phản ứng và kết tủa thành các hạt lớn hơn. Sau đó, lắng xuống đáy bể trong hệ thống lắng công nghiệp. Phần nước trong phía trên được tách ra khỏi lớp bùn. Tiếp tục đi qua hệ thống lọc để loại bỏ hạt nhỏ còn lại. Độ tinh khiết dung dịch tăng đáng kể sau quá trình này. Bùn lọc được tách riêng để xử lý hoặc làm phân bón. Hiệu quả làm sạch quyết định chất lượng sản phẩm cuối cùng. Dung dịch sạch được chuyển sang giai đoạn cô đặc tiếp theo. Nước mía sạch chứa khoảng 80 đến 85% là nước. Được đưa vào hệ thống bay hơi nhiều cấp để cô đặc. Hơi nước nóng truyền nhiệt qua các ống trao đổi nhiệt. Làm nước trong dung dịch bay hơi dần theo từng giai đoạn. Hơi nước được tách ra và tái sử dụng trong hệ thống. Quá trình diễn ra qua 4 đến 5 cấp bay hơi liên tiếp. Nồng độ chất khô tăng từ 15% lên khoảng 60%. Dung dịch trở thành siro đường, có độ nhớt cao hơn. Nhiệt độ và áp suất được kiểm soát chặt chẽ liên tục, đảm bảo không làm phân hủy đường trong quá trình cô đặc. Hiệu suất bay hơi ảnh hưởng trực tiếp đến tiêu hao năng lượng. Siro đặc được đưa sang giai đoạn kết tinh tiếp theo. Siro đường được đưa vào nồi kết tinh chân không công nghiệp. Áp suất giảm xuống giúp nhiệt độ sôi chỉ còn khoảng 60 độ C. Điều này giúp tránh phân hủy đường trong quá trình kết tinh. Dung dịch đạt trạng thái quá bão hòa cần thiết cho kết tinh.
Các tinh thể đường bắt đầu hình thành từ các điểm mầm. Hạt mầm được kiểm soát để đảm bảo kích thước đồng đều. Tinh thể phát triển khi đường tiếp tục bám lên bề mặt. Quá trình khuấy trộn giữ cho tinh thể phân bố đồng đều. Kích thước tinh thể tăng dần theo thời gian kết tinh. Nhiệt độ và nồng độ được giám sát liên tục bằng cảm biến, đảm bảo điều kiện tối ưu cho sự phát triển tinh thể. Hỗn hợp tạo thành gồm tinh thể và mật dỉ gọi là mascute. Độ nhớt hỗn hợp tăng lên khi hàm lượng tinh thể cao. Hỗn hợp được xả ra khỏi thiết bị sau khi đạt yêu cầu. Tinh thể lúc này đã hình thành rõ ràng và ổn định, sẵn sàng chuyển sang giai đoạn tách ly tâm tiếp theo. Mascute được đưa vào máy ly tâm công nghiệp tốc độ cao. Máy có thể quay tới 1.000 đến 1.500 vòng mỗi phút. Lồng quay có lỗ giúp tách chất lỏng ra ngoài nhanh chóng. Lực ly tâm mạnh đẩy mật dỉ ra khỏi tinh thể đường. Mật dỉ được thu hồi riêng để sử dụng trong công nghiệp khác. Tinh thể đường được giữ lại bên trong lồng quay. Quá trình tách diễn ra chỉ trong vài phút mỗi mẻ. Có thể rửa nhẹ tinh thể bằng nước hoặc hơi nước nóng, giúp tăng độ trắng và loại bỏ tạp chất bám ngoài. Đường sau ly tâm được xả ra khỏi thiết bị. Ở trạng thái tinh thể ẩm chứa khoảng 1 đến 2% nước, được chuyển tiếp sang hệ thống sấy khô công nghiệp. Đường thô sau ly tâm vẫn còn màu và tạp chất nhẹ, được đưa vào khu tinh luyện để nâng cao chất lượng sản phẩm. Đầu tiên, đường được hòa tan lại thành dung dịch lỏng. Nồng độ dung dịch được kiểm soát chính xác theo tiêu chuẩn. Dung dịch đi qua hệ thống lọc nhiều lớp công nghiệp. Than hoạt tính hấp thụ màu và hợp chất hữu cơ còn lại. Các tạp chất vi lượng tiếp tục được loại bỏ bằng trao đổi ion. Dung dịch đạt độ tinh khiết rất cao, gần như không màu. Sau đó được đưa vào hệ thống kết tinh lần thứ hai. Tinh thể mới hình thành có độ trắng và độ tinh khiết cao. Kích thước tinh thể được kiểm soát để đồng đều. Đường được chuyển sang hệ thống sấy bằng không khí nóng. Độ ẩm giảm xuống dưới 0,05% sau khi sấy hoàn toàn. Sau đó được làm nguội để tránh vón cục khi bảo quản. Sản phẩm cuối đạt tiêu chuẩn đường trắng tinh luyện cao cấp, sẵn sàng đưa vào dây chuyền đóng gói tự động. Đường tinh luyện được đưa vào hệ thống đóng gói tự động hiện đại. Máy định lượng chính xác từng gói với sai số rất nhỏ. Từng gói có thể chứa từ 0,5 đến 1 kg đường. Bao bì được hàn kín để đảm bảo chất lượng lâu dài. Sản phẩm hoàn thiện di chuyển trên băng tải ra khỏi dây chuyền. Robot tự động xếp hàng hóa lên pallet theo tiêu chuẩn. Kho lưu trữ có thể chứa hàng nghìn tấn đường thành phẩm. Xe tải vận chuyển sản phẩm đến các khu phân phối trên toàn quốc. Đường xuất hiện trên kệ hàng tại siêu thị và cửa hàng. Người tiêu dùng dễ dàng tiếp cận và sử dụng hàng ngày. Một thìa đường nhỏ cung cấp khoảng 16 calo năng lượng, được sử dụng rộng rãi trong đồ uống và chế biến thực phẩm. Từ cánh đồng mía đến bàn ăn là một chuỗi công nghệ hoàn chỉnh, một sản phẩm nhỏ nhưng là kết quả của cả hệ thống công nghiệp.